mời các anh chị phóng viên, nhà báo của các đơn vị báo chí đều cùng về trung ương sẽ lên sân khấu để cùng phỏng vấn Roberto và anh Roberto. Xin mời các anh chị phóng viên chúng ta nếu có câu hỏi muốn đặt cho Roberto, xin mời các anh chị. Các anh chị sẽ lên khu vực sân khấu ạ. Xin mời các anh chị có thể phóng viên chúng ta muốn đặt câu hỏi cho Roberto Carlos, chúng ta sẽ di chuyển lên khu vực sân khấu ạ. And now the reporter and journalists from local and national media, please go to the stage if you have any questions to interview Roberto Carlos, please. Vẫn chưa có bàn thắng được ghi và tiếp tục ạ. Wow, liệu có bài không đây? Rồi, xin mời sân bóng về giữa. Và thứ hai, vào bóng trước. Xin mời 3-1 bắt đầu. Không lại ạ. Và xin mời. Không sao cả. Hãy bình tĩnh. Vào không, chưa vào. Tiếp tục. Tiếp tục, xem. Lần này. Máu. 2-0 cách biệt rồi.
chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Cố gắng nào chúng ta cùng chờ đợi xem đâu sẽ là cầu thủ giành một trái bóng mở tỷ số đầu tiên. Rồi vào rồi, chúng ta sẽ bóng quay trở về giữa nào. Hiệp 2. Tỷ số là bao nhiêu rồi? 2-0 rồi à? 2-1 rồi à? Đâu 2-1 thuộc về bạn nào? Chú tặng quà cho bạn giành giải nhất nhá. Đâu bạn về nhất là gì?
game vừa rồi. Xin mời.
xin mời. Không sao cả, hãy bình tĩnh. Vào không, chưa vào. Tiếp tục. Tiếp tục chúng ta cùng xem. Lần này không. Hai không cách biệt luôn rồi. Em xin mời anh một quả đầu tiên ạ. Anh một quả hai ạ. Cho cháu chơi. Rồi, bây giờ cháu này chụp. Có cần vào đây. Rồi, có bộ dép không? Rồi. Cẩn thận nhá. Hai lần nhá. Chúng ta chơi 3 trận mà thắng được 2 trận để nói về thắng chung cuộc chứ nữa. Vào đây. Chưa bắt đầu. Nghe chú phổ biến đã. Mình chơi 3 trận mà thắng được 2 trận nói về thắng chung cuộc nhá. Bạn sẽ bóng lượt 1, bạn sẽ bóng trước lượt 2 nhá. Chuẩn bị nhá. Nghe nhiều chú này. Sẵn sàng này. 3, 2, 1 bắt đầu. Chưa vào lên. Thời gian còn rất nhiều. Rồi, một trận đầu tiên, một mệt. Đây, đưa bóng ở giữa rồi chuẩn bị. Lượt thứ 2, 3, 2, 1 bắt đầu. Rồi, còn rất nhiều cú lên nào. 2-0, chưa vào. Cẩn thận. Vẫn chưa vào. Những cầu thủ nhí chúng ta đang di chuyển bóng rất mất léo. Rồi. Tiếp tục, cố lên. Cố lên nào. Lừa bóng đi. Rồi. 2-0, yeah. Rồi, quay trở lại đây. Rồi, chúng ta có phần quà một cái mua hàng và một giải nhất. Và thứ 2. Con ơi. Con chúng ta có phần quà nhá. Rồi, thứ 2 mặt này luôn. Từ. Đây chung một nhá. Mình chơi 3 trận mà thắng được 2 trận mà nó thành thắng chung cuộc nhá. Bắt đầu tiên, bóng trước. Lượt sau bằng bóng trước nhá. Rồi chuẩn bị trận đấu với đội Việt Nam chuẩn bị. 3, 2, 1 bắt đầu. Của ai nào chúng ta cùng chờ xem. Đâu là cầu thủ giành một cái bóng vào tỷ số đầu tiên. Rồi vào rồi, chúng ta bóng quay trở về dưới nào. Thứ 2. Tỷ số là bao nhiêu rồi? 2-0 rồi à? 2-1 à? Đâu 2-1 thuộc về bạn nào? Rồi, chúng ta quà cho bạn giành giải nhất nhá. Đâu bạn về nhất là cái gì?